Chào mừng các bạn đã đến với kênh BT Channel. Thì hôm nay mình là Thanh Kim. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một máy may. Đó là máy may la băng, hay còn gọi là máy may đầu bò. Mình sẽ giới thiệu sơ lược qua để cho các bạn cùng tìm hiểu. Những bạn mới bước vào nghề, hay những bạn đang có nhu cầu học tập về sửa máy may. Vâng. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu về cách hoạt động của cái máy này. Thì cái máy này sử dụng điện 220 nha các bạn. Công dụng của máy là để may hai miếng liệu lại với nhau. Đây mình sẽ may thử để các bạn xem. Đây là đường chỉ mình vừa may xong đó các bạn. Đây. Máy này rất là hữu ích đó các bạn. Đây mình sẽ giới thiệu sơ lược qua bên trong máy có gì và bên ngoài nó có những gì. Đây. Bên trong máy là một hệ thống cơ khí. Đây là cam để điều khiển bánh xe, hai bánh xe để điều khiển bánh xe quay để mà đẩy liệu đi á các bạn. Đây là cái cam để quay bánh xe đẩy liệu. Rồi đây là cam để điều chỉnh tay kim, radio để mà đâm xuyên liệu á các bạn. Còn cái cam này là cái cam ấy, là cái cam để điều khiển cây cò móc chỉ. Còn đây là hệ thống bơm nhớt nha các bạn. Rồi mình sẽ nói cụ thể hơn một chút xíu về các hoạt động của cái máy. Thì cái cam này mình phải điều chỉnh đúng theo cái thông số của nó. Thì như vậy thì cái bánh xe này quay, khi mà cây kim về thì cái bánh xe nó quay mới đúng. Khi mà cây kim đã đâm vào liệu và chuẩn bị đang chỉ thì bánh xe sẽ không được quay, nếu không sẽ gây ra hiện tượng gãy kim. Thì cái máy này sửa thì cũng đơn giản thôi các bạn. Thì các bạn hãy dùng lục giác 5 để mà điều khiển, để điều chỉnh cái cam này nha. Còn cái cam đây là để điều chỉnh cái kim radio. Các bạn có thấy cái kim dịch chuyển hay không? Đây là cái cam để điều khiển cái kim di chuyển để phù hợp với lại cái độ móc chỉ của cái cò các bạn. Nếu bạn nào không hiểu có thể comment ở dưới để mình giải thích rõ hơn nha. Máy này cũng đơn giản đó các bạn. Đa số lỗi của cái máy là gãy kim. Nếu gãy kim thì có thể do cam chạy thời gian nó bị lỏng ống, rồi gây ra hiện tượng sai thông số rồi đâm ra gãy kim. Thứ hai nữa là cái cây cò móc chỉ đây. Cái cò này thì hoạt động một thời gian lâu dài thì sẽ đâm ra hiện tượng là bị rơ, cho nên là mình phải điều chỉnh
cái độ hở của cái cò với lại cái kim, cũng như là siết những con ốc này lại để cho cái cò nó không bị lung lay á các bạn. Đó là mình đã giới thiệu sơ về cái máy này. Thì nếu các bạn không hiểu thì có thể comment ở dưới. Đây mình sẽ giới thiệu về phần bo cũng như là cơ cấu của cái máy khi nó hoạt động. Đây cái máy thì bao gồm một cái motor. Cái motor này thì 200 đến 240V. Công suất thì 550W đó các bạn. Đây là dây cola, dây tải. Dây này thì cỡ M40 á. Còn đây là cái bo này để điều khiển, để mình mở máy lên các bạn. Đây là cái bàn đạp để khi mình nhấn vào thì máy nó hoạt động các bạn. Đây là dây định vị của cái máy. Đây cục định vị các bạn. Các bạn có thể điều chỉnh cục định vị qua hai con ốc, hàng ốc 3 ly đó mình đang xoay cho các bạn thấy. Đây là bàn đạp chân vịt để nhả cái bánh xe nhỏ, bánh xe kẹp liệu các bạn. Đây mình đặt thử các bạn coi. Cái máy này cũng đơn giản thôi, cũng không có gì gọi là phức tạp. Mà có nhiều bạn mới vô nghề thì cũng chưa có biết, thì mình giới thiệu sơ qua để cho các bạn biết. Để điều chỉnh tốc độ của bo thì các bạn có thể nhấn PS. Hiện tại tốc độ của máy là 1050, thì nếu các bạn có thể nhấn để tăng lên. Thường thì may tầm 1008 là ok rồi các bạn. Rồi. Là tổng quan về cái máy. Đây là đường số chỉ. Đấy các bạn thấy khi mà cây kim ra thì cái cò nó móc đúng 1/3 của cái phần lõm kim, tính từ cái lỗ kim á các bạn. Sau đó là trả về. Các bạn chỉnh sao mà trả về mà cái cò nó ôm sát vào cái cây kim, rồi nó lên đúng cái phần lõm, đó là kết thúc dứt khoát nha các bạn. Rồi. Các bạn lưu ý là khi cò ra vào thì không nên đụng vào cái cây cự ly chỉ nha các bạn. Đây thì cây này nếu mà các bạn để thấp quá cũng có thể làm gãy kim, nên các bạn để hở cây kim cỡ 1 ly là ok rồi. Đây. Này có thể điều chỉnh bằng lục giác 4 nha các bạn. Còn điều chỉnh chỉ dày chỉ thưa thì bên trong cái vô lăng nó có cái bánh xe màu đen đấy các bạn. Bánh xe này các bạn có thể tùy chỉnh độ chỉ dày thưa, thì các bạn giữ chặt cái bánh xe lớn và quay cái bánh xe màu đen bên trong là ok nha các bạn. Rồi, nhưng mà các bạn lưu ý khi máy hoạt động mình đạp, khi mình dừng lại thì máy nó dứt khoát thì cái cây móc, cái cây móc chỉ này nó phải về lại đúng cái chỗ phần lõm kim để vậy là mới đúng theo cái chu trình của máy nha các bạn. Vâng, đó là những chia sẻ sơ của mình về cái máy La Băng. Các bạn nếu thấy video hữu ích thì hãy đăng ký kênh của mình để mình có thể làm những video về sửa những cái máy khác nữa. Sau đây đã hết video, mình
Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào các bạn.